Bạn đang tìm một thiết bị vừa dạy học tiện lợi, vừa giải trí đỉnh cao. Thanh Phương xin giới thiệu với bạn loa karaoke thông minh 4 trong một giải pháp hoàn hảo cho giáo viên và gia đình hiện đại. Đây không chỉ là một chiếc loa mà là một máy tính thu gọn, tích hợp ampli, micro, hệ điều hành và loa công suất lớn chỉ trong một thiết bị duy nhất. Dạy học, chép bài giảng, mở video, trình chiếu nội dung, soạn giao án, không cần mang theo máy tính. Giải trí, xem phim, nghe nhạc, hát karaoke với YouTube, Netflix, App Store, chỉ cần kết nối chuột và bàn phím cực kỳ đơn giản. Kết nối siêu tiện lợi với cổng HDMI, USB, micro, LAN, tương thích hầu hết TV, máy chiếu, thiết bị ngoại vi. Âm thanh sống động 60W 4 loa công suất cao bao trùm không gian như rạp phim mini hay phòng karaoke chuyên nghiệp. Mang đi dạy thì quá nhẹ nhàng, mang về nhà cả nhà cũng vui. Liên hệ ngay Thanh Phương để trải nghiệm công nghệ âm thanh và trình chiếu tích hợp thế hệ mới.